ăn mặc quá. Hãy để gió cuốn đi. Hãy để gió cuốn đi tất cả những nguồn phiền trong ta. Đừng vội vàng quá người là ơi. Thank you. Mai mốt em học tiếng Malaysia, em nói chuyện với ông đó. Ở Malaysia phải không? À được. Không cần người phải quá sâu sắc, chỉ cần bờ vai người đủ rộng. Gì nữa, chân thành thì dẫu sớm muộn mất gì. Cùng chia sớt những nỗi sầu mênh mông, cho trái tim yếu đuối được nghỉ ngơi cõi lòng qua sớm. Hôm nay tôi dậy sớm, một người với tôi là đủ rồi. Hãy đọc rap á mọi người. Em đọc rap. Một người không bao giờ nhắc chuyện quá khứ. Gì nữa, thì không có biết. Người là ơi, xin cho tôi mượn bờ vai. Từ đầu gục ngã vì mỏi mệt quá. Người là ơi, cho tôi mượn nụ hôn. Trái tim của em rất đau, chỉ muốn buông tình ta ở đây. Vì cho đến giờ chẳng có ai biết em tồn tại. Hát rồi bỏ chạy chứ gọi là em biết anh là ai rồi đó. Thiệt. Dừng cuộc đúng không? Anh dừng cuộc đúng không?